Chào các bạn, mình là Tuấn đến từ FixLab 26A Nguyễn Kiếm. Mình vừa nhận được một con DV6 với tình trạng là nước vào cái mốc với chết IO. Mình đã thay. Tình trạng này bây giờ là không kích nguồn. Tiến hành cấp dòng. Đèn đã sáng. Nhận dạng adapter đã ok. Tiến hành đo tín hiệu kích nguồn ở nút kích. Đã có 343. Kích nguồn. Tín hiệu kích nguồn đã đổi trạng thái. Mở Sima lên. Như các bạn đã thấy thì IO trang số 29. Chúng ta về trang 29. Ở cái sơ đồ này thì tín hiệu kích nguồn ở chân số 125 mang tên DBPWRBTN thăng. Tiến hành đo trực tiếp trên main. Đã có 33. Kích nguồn đã đổi trạng thái. Tiếp theo sẽ thêm lệnh khởi động HM do IO xuất ra. Như chúng ta thấy thì ở đây tín hiệu khởi động HM mang tên SBPWRBTN thăng ở chân số 33. Chân số 33 đã có 1,9V. Kích nguồn đã đổi trạng thái. Tín hiệu khởi động HM đã ok. Trở lại với Sima, chúng ta tìm tiếp theo lệnh từ HM gửi về IO. Như chúng ta thấy thì ở đây có hai lệnh mang tên là SLP S3 thăng và SLP S4 thăng. Tiến hành đo trực tiếp trên main. Mất áp các bạn. Kích nguồn. Không có gì thay đổi. Với hiện trạng như bây giờ thì có mấy trường hợp. Thứ nhất là mất áp cấp cho HM. Thứ hai, HM không hoạt động. Thứ ba là hở chân. Tiến hành làm từ ghi dễ đến ghi khó. Chúng ta đo áp cấp cho HM trước. Về với Sima, trang đầu tiên HM trắng số 12 đến 21. Power. Đây là nguồn cấp sau cấp cho HM. Đây, như chúng ta đã thấy thì nguồn cấp cho HM mang tên 3.3 VSTBI cách PCH. Tìm kiếm xem lệnh đi từ đâu. Nguồn chờ cấp cho HM đó chính là nguồn 33 cấp trước được chuyển qua phép M806. Tiến hành đo trực tiếp trên main.
Đó chân add của Fed M806 có 0,8V. Chân D có 3V3. Nghi ngờ Fed không làm việc. Tiến hành đó chân cơ của Fed M16. Kích nguồn. Không có gì thay đổi. Đúng ra thì khi kích nguồn thì chân cơ của Fed M16 này đổi trạng thái. Kiểm tra lệnh điều khiển chân cơ của Fed M16 được xuất ra từ chân số 89 của IO, tiến hành đo trực tiếp trên IO. Bất áp, kích nguồn, không có gì thay đổi. Do mình đã kích nguồn từ trước nên tín hiệu này đã đổi trạng thái, tiến hành cấp vài dòng. Đó chân số 89 có 3V3. Kích nguồn đã đổi trạng thái. Chân cơ của Fed M16 vẫn còn nguyên áp. Nghi ngờ đứt mạch ngầm, tiến hành cầu dây từ chân số 89 của IO qua chân G của Fed M16. Sau khi câu dây ok thì tiến hành cấp dòng. Kích nguồn. Lấy chai được mà. Sau một hồi lập ráp ok thì là máy đã lên hình. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã xem video.